xanh biết đâu rồi. Mình dài ra. Và nó thằng vào kia lại bắt. Thôi. Chạy bây giờ nó đang ra. Anh con chưa? Chưa. Để tí nữa em phải con. Em đi cắt rau đi. Anh đang đi làm. Chim nhỏ vàng.
Ôi giời ơi. Mấy sớm thế? Mấy cái gì xay gì rồi? Ở đây cây trứng nha. Mua xài thì đây bỏ mất đâu. Mất này cô Thu. Có giọng không? Con cháu này có cái gì mà ngồi đấy? Là kìa ấy. À, Định Hà bảo là chị ơi chị đi ngồi chỗ em. Bây giờ mới nhớ ra. Thế thì bà nhà phải lùi để phải giá. Định Hà bảo thôi chị ngồi chỗ em đấy. Ba tỷ. Mấy một cân. Nhưng mà có ngọt không ấy, có không ngọt ấy. Ta xem đấy rồi là. Ừ. Đây. Nó có làm như là nhà đông người mà cái mã cái cương nhưng mà em tới bảo mà đáng phải em thì mà đáng không mà đáng phải còn tiền gì thì ra chợ. Mà con này thì đúng kia kia. Ăn gì nữa? Ừ. Thành ra đâu không giá nữa.
đó không đợi bạn nào mà rồi cái đấy Số 02 là nghị quyết của Hội thảo của Hội đồng nhân dân huyện về hỗ trợ cải tạo nâng cấp đường trục phun cầu dân phố đường 16 trên địa bàn huyện quay là bán ăn hàng chơi cứ nào cũng đây người cắm lại bà lên trên này chị nhiều nó đang mua phải
chả cái gì thì bỏ kiếm ngọt nó kiếm đúng hôm nay ông ấy làm đây ông không chăm được nhưng mà làm hai thằng lên mai thì một thằng đi đó nhà đất rộng rồi về làm có đôi rồi đi làm cho là bà già rồi có sữa là đi bán ngồi cổ đây này.
quay thế nó mới xinh, quay thế nó mới xinh. Ngon không? Hai đứa này ở Vĩnh Sơn. Không, cháu sẽ Việt Tiến. Người Việt Tiến. Cháu là lấy chồng sẽ Việt Tiến. Đâu cháu ở gốc Tự An. Bốn 4.000. 30.000 rồi qua nữa cân nữa gọi đóng lại. Em phải với túi đây. Động nọ là được khác. Đấy, thế thành gì? Đây đây, thành nó có làm đâu, thế thẳng lấy hai cái tấm tranh nằm đó. Làm gì đó mà. Đi bước chân lên. Đúng rồi là. Cắm lại bà lên trên này chị. Cái này nó sạch ấy. Mua mấy quả to to. Thế, đã bảo lúc nào mà em xuống đây là phải chỉ thằng luôn. To to mấy quả bé quá. Chủ yếu là ăn ấy. Nó đấy rồi. Sao? Cho 7 quả. Bán 15 thì là lỗ rồi. Sao nó? Hết rồi. Bé nó ra đấy. Quan trọng gì đấy đâu. Cái đúng cái ai đấy? 7 tiếp. 25. Nó có khách lấy rồi. Con đây đi không? Đâu? Trên đây. Đây em đi. Chơi chơi tâm. Ăn này, thấy ơi. Lấy cái rau này ăn tốt lắm. Rau sạch.